Xin chào các bạn, đây là Gina kể chuyện và tối nay, trong kể chuyện đêm khuya, mình sẽ đưa các bạn bước vào một câu chuyện ngôn tình đậm chất Trung Quốc, đầy nước mắt và hy vọng, tái hợp sau ly hôn. Dưới ánh trăng mờ ảo, Hạ Thanh, một người phụ nữ mạnh mẽ nhưng mang trái tim vỡ tan, đã từng nghĩ rằng cô sẽ không bao giờ tha thứ cho Tần Dịch, người chồng cũ đã rời xa cô trong đau đớn. Nhưng định mệnh, như một trò đùa, lại đưa họ gặp nhau lần nữa, khi cô vừa sinh con và trái tim vẫn còn đầy vết thương. Liệu những hiểu lầm năm xưa có được hóa giải? Liệu Tần Dịch, với ánh mắt sâu thẳm đầy bí mật, có thể khiến Hạ Thanh mở lòng một lần nữa? Hay tình yêu của họ chỉ là một vầng trăng khuyết, mãi mãi không tròn? Hãy cùng mình lắng nghe để cảm nhận từng nhịp đập của trái tim, từng giọt nước mắt và những khoảnh khắc khiến bạn không thể rời mắt. Đừng quên bật đèn ngủ, chuẩn bị một ly trà ấm và để câu chuyện bắt đầu nhé. Chương 1, gặp lại trong bệnh viện. Gió đêm thổi qua những con phố tấp nập, mang theo cái se lạnh của mùa thu. Tôi nằm trên băng ca, tay ôm bụng đau quặn, mồ hôi lấm tấm trên trán. Tôi đã nhắc tài xế taxi cả chục lần, giọng gần như van xin, đừng đến bệnh viện phụ sản trung tâm, làm ơn đi đường vòng đến bệnh viện Maria. Nhưng ông tài xế chỉ lắc đầu, bảo đường kẹt xe, rồi lái thẳng đến tòa nhà cao tầng sáng rực ánh đèn giữa lòng thành phố. Tôi không còn sức để cãi. Những cơn co bóp khiến tôi chỉ biết cắn chặt răng để mặc chiếc xe lướt qua những con đường quen thuộc, nơi từng in dấu chân tôi và người đàn ông ấy, Tần Dịch, chồng cũ của tôi. Bệnh viện phụ sản trung tâm là nơi tốt nhất thành phố, nơi Tần Dịch làm việc. Anh là bác sĩ hộ sinh tài năng, được mọi người ca ngợi như một vị thần cứu rỗi. Tài xế taxi với giọng điệu đầy tự hào kể rằng vợ ông từng sinh ở đây, được chính Tần Dịch chăm sóc và đứa bé khỏe mạnh như một thiên thần nhỏ. Lời nói ấy khiến tôi thoáng yên tâm, nhưng cũng làm tim tôi thắt lại. Nếu nơi này không có Tần Dịch, có lẽ tôi đã chẳng phải đấu tranh với cơn sóng cảm xúc đang dâng trào trong lòng. Tôi và Tần Dịch từng có 2 năm hôn nhân. Mọi chuyện bắt đầu từ một buổi xem mắt, không tình yêu, chỉ là sự sắp đặt của hai gia đình. Mẹ tôi luôn muốn tôi có một cuộc sống ổn định, còn mẹ Tần Dịch thì mong con trai mình cưới một cô gái ngoan ngoãn. Chúng tôi gặp nhau, trò chuyện vài câu, rồi kết hôn như một giao kèo. Cuộc sống hôn nhân của chúng tôi không nồng nàn, nhưng bình yên. Anh bận rộn với những ca trực đêm ở bệnh viện, còn tôi lao đầu vào công việc ở công ty. Chúng tôi như hai đường thẳng cắt nhau một lần, rồi lặng lẽ trôi xa. Nhưng tất cả sụp đổ khi chúng tôi phát hiện Tần Dịch không thể có con. Kết quả xét nghiệm như một nhát dao, cắt đứt sự yên bình mong manh giữa hai người. Mẹ tôi sau khi biết chuyện đã kiên quyết ép tôi ly hôn. Bà bảo tôi còn trẻ, còn cơ hội tìm một người đàn ông đủ khả năng để cho tôi một gia đình trọn vẹn. Hạ Thanh, con không thể sống cả đời với một người đàn ông như thế. Mẹ chỉ muốn tốt cho con, bà nói, giọng đầy cương quyết. Tôi không đồng ý. Dù không yêu Tần Dịch sâu đậm, tôi vẫn trân trọng anh, một người chồng chu đáo, luôn lặng lẽ chuẩn bị bữa sáng cho tôi trước khi đi làm, dù đôi khi chỉ là một quả trứng chiên cháy cạnh. Ly hôn với tôi là điều quá tàn nhẫn, nhưng mẹ tôi không nghĩ vậy. Bà cho rằng Tần Dịch đã lừa tôi, rằng việc anh cưới tôi mà không thể cho tôi một đứa con là một sự vô trách nhiệm. Bà lấy sức khỏe của mình ra uy hiếp, khiến tôi không còn lựa chọn. Tôi vẫn nhớ như in buổi tối hôm ấy. Tôi gửi tin nhắn cho Tần Dịch, thông báo về quyết định ly hôn. Khi trở về nhà, tôi thấy anh ngồi xổm trong góc phòng, tóc tai rối bù, râu mọc lởm chởm, đôi mắt đỏ hoe như vừa khóc. Anh bật dậy, nắm vai tôi, giọng run rẩy. Hạ Thanh, nhất định phải ly hôn sao? Có cách nào khác không? Chúng ta có thể nhận con nuôi, hoặc thử thụ tinh ống nghiệm. Anh sẽ làm tất cả, chỉ cần em không rời xa anh. Tôi lắc đầu, không dám nhìn vào mắt anh. Sự kiên quyết của mẹ đã lấn át mọi cảm xúc trong tôi. Tôi nói, giọng lạnh lùng. Tần Dịch, nếu anh không thể cho em một gia đình trọn vẹn, thì đừng giữ em lại. Ký đơn đi, chúng ta chẳng có gì để chia. Anh im lặng, ánh mắt như vỡ vụn. Chúng tôi cãi nhau, rồi chẳng hiểu sao lại lao vào nhau trong cơn bão cảm xúc. Anh nói đó là lần cuối, rằng sau đêm nay, anh sẽ biến mất khỏi cuộc đời tôi. Tôi không ngờ, chính đêm đó đã thay đổi tất cả. 1 tháng sau, khi đang ngồi đối diện một người đàn ông trong buổi xem mắt, tôi đột nhiên buồn nôn, ói hết cả bàn ăn. Người kia hoảng loạn bỏ chạy, còn mẹ tôi vội đưa tôi đến bệnh viện. Kết quả xét nghiệm khiến tôi sững sờ, tôi mang thai. Đứa bé, không ai khác, chính là con của Tần Dịch. Mẹ tôi với tính cách thực dụng, lập tức thay đổi thái độ. Bà bảo tôi tìm cách quay lại với Tần Dịch, thậm chí đòi tôi tái hôn. Hạ Thanh, con đã có con với nó, giờ không quay lại thì còn chờ đến bao giờ? Bà nói, giọng đầy thúc ép. Nhưng tôi làm sao có mặt mũi gặp anh? Tôi đã bỏ rơi anh khi anh cần tôi nhất, giờ lại quay về chỉ vì đứa bé. Tôi không thể làm điều vô liêm sỉ như vậy. Hơn nữa, tôi vẫn nhớ rõ ánh mắt sắc lạnh của Tần Dịch ngày chúng tôi ra cục dân chính. Anh cười nhạt, chúc tôi, Hạ Thanh, chúc em tìm được người phù hợp hơn anh. Lời nói ấy như một nhát dao, khiến tôi không dám đối diện anh thêm lần nữa. Vậy mà định mệnh lại trêu đùa. Tôi sinh con ngay tại bệnh viện của Tần Dịch. Khi tỉnh dậy sau ca sinh, tôi thấy anh đứng đó, trong chiếc áo blue trắng, ánh mắt phức tạp nhìn tôi và đứa bé. Ngoài cửa sổ, mưa lất phất rơi, như muốn che giấu những cảm xúc đang cuộn trào trong lòng tôi. Tôi hoảng loạn, vội đặt xe rời bệnh viện ngay khi có thể, không muốn dây dưa thêm. Chương 2, lời châm chọc dưới vỏ bọc quan tâm.
Ánh đèn vàng nhạt trong căn hộ nhỏ của tôi như đang cố xua tan cái lạnh lẽo của buổi hoàng hôn. Tiếng khóc của con trai tôi vang lên từng hồi, khiến lòng tôi rối như tơ vò. Tôi vừa trải qua ca sinh đầy đau đớn, giờ đây đang loay hoay học cách làm mẹ. Căn phòng nhỏ ngập mùi sữa bột và tã lót, nhưng tôi không dám than vãn. Chỉ cần nhìn đôi mắt trong veo của Tiểu Minh, tôi biết mình phải mạnh mẽ, dù trái tim vẫn còn đau nhói khi nhớ về Tần Dịch, người đàn ông từng là chồng tôi. Tôi cố gắng gạt anh ra khỏi tâm trí. Cuộc gặp ở bệnh viện 3 ngày trước đã đủ khiến tôi hoảng loạn. Ánh mắt anh, giọng nói trầm thấp đầy châm chọc và cả nụ cười nhạt nơi khóe môi, tất cả như một lưỡi dao sắc, khơi lại những ký ức tôi muốn chôn vùi. Tôi tự nhủ, chỉ cần chăm sóc Tiểu Minh thật tốt, tôi sẽ vượt qua tất cả. Nhưng định mệnh dường như không muốn tôi được yên. Chiều hôm ấy, khi tôi vừa dỗ Tiểu Minh ngủ, chuông cửa vang lên. Tôi lặng lẽ bước ra, nghĩ rằng mẹ tôi lại mang đồ ăn đến. Nhưng khi mở cửa, tôi sững người. Tần Dịch đứng đó, trong chiếc áo khoác đen giản dị, tay cầm một giỏ trái cây tươi. Ánh hoàng hôn phía sau anh nhuộm vàng mái tóc, khiến gương mặt anh càng thêm phần cuốn hút. Nhưng ánh mắt anh, như thường lệ, lại mang vẻ châm chọc khó chịu. Hạ Thanh, sức khỏe em thế nào? Tôi là bác sĩ, đến kiểm tra cho bệnh nhân thôi, anh nói, giọng đều đều, nhưng khóe môi khẽ nhếch lên như đang trêu đùa. Tôi cau mày, cố giữ giọng bình tĩnh, đặt đồ xuống rồi đi đi. Tần Dịch, tôi không cần bác sĩ nào cả. Anh không rời đi ngay. Thay vào đó, anh bước vào phòng, tự nhiên như thể đây vẫn là nhà của anh. Sao, em sợ tôi quấy rầy cuộc sống mới của em à? Người đàn ông mới đâu rồi? Không ở đây chăm sóc mẹ con em sao? Anh nhìn quanh, ánh mắt dừng lại trên chiếc nôi nhỏ nơi Tiểu Minh đang ngủ. Lòng tôi nóng lên. Anh không có tư cách hỏi chuyện đó. Cảm ơn giỏ trái cây, giờ thì đi đi. Tôi chỉ tay ra cửa, cố giấu đi cảm giác bối rối khi anh đứng quá gần. Tần Dịch không vội rời đi. Anh lấy từ trong túi áo một tờ giấy, đặt nhẹ lên bàn. Em nên xem cái này trước. Giọng anh đột nhiên nghiêm túc, không còn vẻ châm chọc. Tôi cầm tờ giấy lên, tim đập thình thịch. Đó là kết quả xét nghiệm ADN. Tiểu Minh, đứa bé tôi vừa sinh, chính là con của Tần Dịch. Tôi sững sờ, đôi tay run rẩy. Làm sao có thể? Anh đã, tôi không thể nói hết câu. Ký ức về đêm cuối cùng trước khi ly hôn ùa về, như một cơn sóng cuốn tôi vào lốc xoáy cảm xúc. Đúng vậy, Hạ Thanh, tôi không vô dụng như em nghĩ đâu. Tần Dịch nhìn tôi, ánh mắt sắc lạnh nhưng ẩn chứa một tia đau đớn. Đứa bé là con tôi, em định giấu tôi cả đời sao? Tôi lùi lại một bước, cảm giác xấu hổ và tội lỗi trào dâng. Tôi không giấu, tôi chỉ không muốn làm phiền anh. Giọng tôi lạc đi, nhỏ như tiếng gió ngoài cửa sổ. Tần Dịch cười nhạt, nhưng nụ cười ấy không chạm tới mắt. Làm phiền? Hạ Thanh, em thật biết cách làm tổn thương người khác đấy. Anh quay người, định rời đi, nhưng rồi dừng lại. Nếu em cần gì, cứ gọi. Dù sao tôi cũng là bố của Tiểu Minh. Cánh cửa khép lại, để lại tôi đứng lặng trong căn phòng nhỏ, ôm tờ giấy xét nghiệm mà lòng rối bời. Tôi không biết phải đối mặt với Tần Dịch thế nào. Anh có quyền với Tiểu Minh, nhưng tôi không thể quay lại với anh. Không phải vì tôi không còn tình cảm, mà vì lòng tự trọng không cho phép tôi làm điều đó. Tối hôm ấy, mẹ tôi đến, mang theo một nồi canh gà thơm lừng. Nhưng thay vì hỏi han sức khỏe, bà lại bắt đầu bài ca quen thuộc. Hạ Thanh, con đã có con với Tần Dịch, giờ không quay lại thì còn chờ đến bao giờ? Con muốn Tiểu Minh lớn lên không có cha sao? Bà đặt bát canh trước mặt tôi, giọng đầy thúc ép. Mẹ, con đã nói rồi, con không muốn tái hôn với anh ấy. Con có thể tự nuôi Tiểu Minh. Tôi cố giữ bình tĩnh, nhưng giọng nói không giấu được sự bực bội. Mẹ tôi thở dài, ánh mắt đầy thất vọng. Con cứng đầu quá. Mẹ chỉ muốn tốt cho con và cháu. Một mình con nuôi con, sau này sẽ khổ thế nào, con có nghĩ tới không? Tôi im lặng, không muốn tranh cãi thêm. Nhưng bà không dừng lại. Sáng hôm sau, bà tự ý ôm Tiểu Minh đến nhà Tần Dịch, quyết tâm làm lành với nhà bên ấy. Tôi chỉ biết khi mẹ Tần Dịch gọi điện, giọng lạnh như băng, Hạ Thanh, cô đến đưa mẹ con cô về ngay. Nhà chúng tôi không chào đón. Tôi vội vã bắt taxi đến khu chung cư cũ kỹ nơi Tần Dịch sống. Cầu thang bộ tối tăm, đầy mùi ẩm mốc, khiến tôi thở hổn hển khi leo lên tầng 6. Cơ thể tôi vẫn chưa hồi phục sau sinh, mỗi bước đi như rút cạn sức lực. Nhưng nghĩ đến thái độ gay gắt của mẹ Tần Dịch, tôi cắn răng bước tiếp. Khi đẩy cửa vào, tôi thấy mẹ tôi đang ôm Tiểu Minh, cố nở nụ cười lấy lòng mẹ Tần Dịch. Bà thông gia, hai đứa trẻ giờ đã có con chung, hay là bỏ qua chuyện cũ, để chúng nó quay lại với nhau? Mẹ tôi nói, giọng đầy hy vọng. Mẹ Tần Dịch khoanh tay, ánh mắt sắc lạnh. Bà Tô, bà coi con trai tôi là gì? Một món đồ để cô con gái bà muốn bỏ thì bỏ, muốn lấy lại thì lấy. Hạ Thanh đã làm tổn thương Tần Dịch, giờ con muốn quay lại. Nhà chúng tôi không có cửa đâu. Bà chỉ tay ra cửa, giọng đầy khinh miệt. Cô gái như Hạ Thanh, tôi không dám nhận làm con dâu nữa. Tôi đứng sững tại cửa, cảm giác nhục nhã như ngọn lửa thiêu đốt lồng ngực. Mẹ tôi kéo tay tôi, thì thầm, Hạ Thanh, xin lỗi bà ấy đi, vì Tiểu Minh. Nhưng tôi không thể mở miệng. Tôi kéo mẹ ra khỏi nhà, không nói một lời, chỉ lặng lẽ bắt taxi về. Trên xe, mẹ tôi vẫn không ngừng than thở,
con không nghĩ cho Tiểu Minh sao? Sau này nó lớn lên, bị người ta gọi là đứa trẻ không cha, con chịu được không? Tôi quay mặt ra cửa sổ, nước mắt lặng lẽ rơi. Ngoài trời, mưa bắt đầu lất phất, như muốn che giấu nỗi đau trong lòng tôi. Về đến nhà, tôi ôm Tiểu Minh vào lòng, tiếng khóc của thằng bé như xé tan sự tĩnh lặng. Tôi nhìn vào đôi mắt trong veo của con, tự hỏi liệu mẹ có thể một mình nuôi con lớn lên không? Hay mẹ phải khuất phục, quay lại với Tần Dịch, chỉ để con có một gia đình trọn vẹn. Dưới ánh đèn vàng mờ ảo, tôi cảm thấy mình như đang đứng giữa ngã ba đường, không biết nên bước tiếp hay quay đầu. Chương 3, bóng hình người xưa trong quán cà phê. Mưa lất phất rơi ngoài cửa sổ, phủ lên con phố một lớp sương mờ ảo. Tôi ngồi trong căn hộ nhỏ, ánh đèn vàng chiếu lên gương mặt mệt mỏi của mình trong gương. Tiểu Minh đã ngủ say trong nôi, nhưng lòng tôi vẫn không thể yên. Những ngày qua, mẹ tôi không ngừng sắp xếp các buổi xem mắt với hy vọng tìm cho Tiểu Minh một người cha. Nhưng mỗi lần bước ra khỏi những buổi hẹn ấy, tôi chỉ mang về thêm những vết thương lòng. Hôm nay lại là một buổi xem mắt khác. Mẹ tôi gần như ép tôi phải đi, giọng bà đầy cương quyết, "Hạ Thanh, con không thể cứ sống thế này mãi. Tiểu Minh cần một gia đình trọn vẹn." Tôi không muốn cãi, chỉ lặng lẽ thay một chiếc váy giản dị, buộc tóc cao và bước ra khỏi nhà. Nhưng trong lòng, tôi biết rõ, chẳng có người đàn ông nào muốn chấp nhận một người phụ nữ vừa sinh con như tôi. Quán cà phê nằm ở góc phố, ánh đèn vàng ấm áp hắt ra từ những khung cửa kính. Mùi hương cà phê thoang thoảng hòa quyện với tiếng nhạc du dương, nhưng chẳng thể xoa dịu tâm trạng tôi. Đối tượng xem mắt hôm nay, một người đàn ông trung niên, nhắn rằng anh ta bị kẹt xe, sẽ đến muộn. Tôi thở dài, gọi một ly cà phê, chuẩn bị tinh thần cho một buổi hẹn thất bại nữa. Nhưng rồi, một bóng dáng quen thuộc bước vào, khiến tôi sững người. Tần Dịch, trong chiếc áo sơ mi trắng giản dị, mái tóc được chải gọn gàng, xuất hiện cùng một cô gái trẻ trung, xinh đẹp. Cô ta khoác tay anh, nụ cười rạng rỡ như ánh nắng mùa xuân. Tim tôi khẽ nhói, nhưng tôi cố giữ vẻ mặt bình thản, cúi xuống ly cà phê để che giấu cảm xúc. "Hạ Thanh." Giọng Tần Dịch vang lên, trầm thấp nhưng đầy bất ngờ. Tôi ngẩng đầu, bắt gặp ánh mắt anh, sâu thẳm, như muốn nhìn thấu tâm can tôi. "Sao em lại ở đây?" Tôi chưa kịp trả lời, cô gái bên cạnh anh đã lên tiếng, giọng ngọt ngào nhưng sắc sảo, "Anh Dịch, đây là chị Hạ Thanh, vợ cũ của anh à?" Cô ta mỉm cười, nhưng ánh mắt lại đầy khiêu khích. "Chào chị, em là Trần Nhược Đình, vừa về từ Pháp. Hôm nay em và anh Dịch đến đây để bàn chút chuyện riêng." Tôi nắm chặt ly cà phê, cố kìm nén cơn sóng cảm xúc trong lòng. "Chào cô, tôi chỉ tình cờ ngồi đây thôi." Giọng tôi lạnh lùng, nhưng trái tim lại như bị ai bóp nghẹt. Do quán đông khách, chỉ còn một bàn 4 người trống. Tần Dịch không chút do dự kéo tôi ngồi xuống cùng bàn với anh và Nhược Đình. "Ngồi đi, Hạ Thanh, không phải em cũng đang đợi người sao?" Anh nói, giọng đều đều, nhưng ánh mắt lại dừng lâu trên gương mặt tôi. Nhược Đình ngồi đối diện, bắt đầu trình diễn. Cô ta liếc tôi, cười nhẹ, "Chị Hạ Thanh, nhìn chị có vẻ mệt mỏi nhỉ? Chắc chăm sóc em bé vất vả lắm. À, mà chị bao nhiêu tuổi rồi? Trông chị như đã ngoài 30 ấy." Cô ta che miệng, giả vờ ngây thơ, nhưng lời nói như mũi dao sắc nhọn. Tôi siết chặt tay, cố giữ bình tĩnh. "Cô Nhược Đình, tôi mới 28. Còn cô, chắc vừa tốt nghiệp đại học." Tôi đáp, giọng không giấu được sự châm chọc. Nhược Đình cười khẩy, quay sang Tần Dịch, "Anh Dịch, anh xem, chị dâu cũ của em vẫn còn sắc sảo lắm. Nhưng anh à, sau này anh đừng để em mệt mỏi như chị ấy nhé. Em thích được anh cưng chiều cơ." Cô ta véo nhẹ tay anh, giọng nũng nịu. Tôi cảm thấy một luồng khí nóng bốc lên trong lồng ngực. Ghen ư? Không, tôi không có tư cách. Nhưng tại sao tim tôi lại đau như vậy? Tôi nhấp một ngụm cà phê, cố che giấu cảm xúc, nhưng chẳng may làm đổ chút nước lên áo. Tần Dịch không nói một lời, lấy khăn giấy, nhẹ nhàng lau vết cà phê trên ngực tôi. Động tác của anh dịu dàng, nhưng ánh mắt lại phức tạp, như thể đang cố kìm nén điều gì. "Đừng để bẩn áo, Hạ Thanh, em hậu đậu từ bao giờ thế?" Anh nói, giọng trầm thấp, nhưng tôi nghe ra chút quan tâm ẩn trong đó. Như Đình cau mày, rõ ràng không hài lòng. "Anh Dịch, anh quan tâm chị dâu cũ kỹ quá đấy. Em ở đây mà anh không để ý gì cả." Cô ta phụng phịu, nhưng Tần Dịch chỉ liếc cô ta, không đáp. Tôi đứng dậy, định rời đi, nhưng Tần Dịch giữ tay tôi lại. "Ngồi xuống đi, đối tượng của em đâu rồi? Đừng nói lại thất bại nữa nhé." Anh nhướng mày, giọng đầy trêu chọc, nhưng ánh mắt lại như muốn giữ tôi ở lại. Tôi gạt tay anh ra, cố giữ giọng bình tĩnh, "Cảm ơn anh quan tâm, nhưng chuyện của tôi không liên quan đến anh." Tôi quay người, bước ra khỏi quán. Mưa bên ngoài đã nặng hạt hơn, thấm ướt vai áo tôi. Tôi đứng dưới hiên, lòng rối bời. Hình ảnh Tần Dịch và Nhược Đình cứ ám ảnh tôi. Anh thật sự muốn bắt đầu lại với người khác, hay anh đang cố ý khiến tôi đau lòng? Đột nhiên, một chiếc ô xuất hiện trên đầu tôi. Tôi quay lại, thấy Tần Dịch đứng đó, ánh mắt dịu dàng hơn bao giờ hết. "Hạ Thanh, đừng để bị ướt. Em vừa sinh xong, cơ thể còn yếu." Anh nói, giọng trầm ấm, như muốn xoa dịu cơn bão trong lòng tôi. Tôi nhìn anh, tim đập mạnh. "Tần Dịch, anh muốn gì? Chơi đùa tôi vui lắm sao?" Tôi hỏi, giọng run run. Anh không trả lời ngay,
chỉ nhìn tôi, ánh mắt như muốn nói điều gì đó nhưng bị kìm nén. Tôi đưa em về, anh nói, rồi kéo tôi lên xe trước khi tôi kịp phản đối. Trên xe, không ai nói gì. Mưa gõ nhịp trên kính, như đang kể lại câu chuyện dang dở của chúng tôi. Tôi nhìn ra cửa sổ, tự hỏi liệu Tần Dịch có còn tình cảm với tôi, hay tất cả chỉ là ảo giác của một người phụ nữ đang cô đơn. Khi xe dừng trước khu chung cư, tôi xuống xe, không ngoảnh lại. Nhưng ánh mắt của Tần Dịch như một ngọn lửa âm ỉ vẫn cháy trong lòng tôi, khiến tôi không thể ngừng nghĩ về anh. Chương 4, định mệnh đưa đẩy. Mưa phùn lất phất rơi, phủ lên con phố một lớp sương mờ mịt. Tôi ngồi trong căn hộ nhỏ, ánh đèn vàng chiếu lên gương mặt Tiểu Minh đang say ngủ trong nôi. Đã một tuần trôi qua kể từ cuộc gặp đầy drama ở quán cà phê, nhưng hình ảnh Tần Dịch và cô gái trẻ trung Trần Nhược Đình vẫn ám ảnh tôi. Tôi tự nhủ phải mạnh mẽ, phải quên anh đi, phải tập trung vào Tiểu Minh và cuộc sống phía trước. Nhưng mỗi lần nhắm mắt, ánh mắt dịu dàng của Tần Dịch dưới chiếc ô lại hiện lên, khiến tim tôi không thể yên. Tôi cố gắng lấp đầy ngày tháng bằng việc chăm sóc Tiểu Minh. Những đêm thức trắng dỗ con, những lần vụng về thay tã và cả những khoảnh khắc Tiểu Minh mỉm cười trong vô thức, tất cả đều là động lực để tôi bước tiếp. Nhưng mẹ tôi không để tôi yên. Bà vẫn kiên trì với ý định tìm người cha cho Tiểu Minh, bất chấp sự phản đối của tôi. Hạ Thanh, con không thể cứ sống thế này mãi. Tiểu Minh cần một người cha, cần một gia đình trọn vẹn, bà nói, giọng đầy cương quyết. Tôi thở dài, không muốn tranh cãi, nhưng mỗi lời của mẹ như một nhát dao, khơi lại vết thương cũ về cuộc hôn nhân với Tần Dịch. Tôi không phủ nhận rằng anh là một người tốt, nhưng lòng tự trọng không cho phép tôi quay lại, nhất là sau những lời cay nghiệt của mẹ Tần Dịch, mẹ anh. Cô gái như Hạ Thanh, tôi không dám nhận làm con dâu nữa. Câu nói ấy vẫn vang vọng trong đầu tôi, như một lời nhắc nhở rằng tôi không còn chỗ trong cuộc đời Tần Dịch. Chiều hôm ấy, chuông cửa vang lên khi tôi vừa dỗ Tiểu Minh ngủ. Tôi mở cửa, sững người khi thấy Tần Dịch đứng đó, trong chiếc áo khoác đen quen thuộc, tay cầm chiếc điện thoại của tôi. Em làm rơi ở quán cà phê, anh nói, giọng đều đều, nhưng khóe môi khẽ nhếch lên. Hậu đậu thế này, làm mẹ rồi mà vẫn không cẩn thận. Tôi giật lấy chiếc điện thoại, cố giữ giọng lạnh lùng, cảm ơn, anh có thể đi được rồi. Nhưng ánh mắt anh, sâu thẳm và phức tạp, khiến tôi không thể quay đi ngay. Tần Dịch, anh cố tình đúng không? Sao cứ xuất hiện trước mặt tôi hoài vậy? Tôi hỏi, giọng run run vì tức giận và cả chút bối rối. Anh nhún vai, cười nhạt, Hạ Thanh, em nghĩ nhiều quá rồi. Tôi chỉ làm việc mà một người tử tế nên làm thôi. Hay em sợ mình sẽ rung động vì tôi? Lời nói của anh như một mũi tên, trúng ngay vào nỗi sợ sâu thẳm trong lòng tôi. Tôi định đáp lại, nhưng Tiểu Minh bất ngờ khóc ré lên. Tôi vội quay vào, để Tần Dịch đứng ngoài cửa. Khi dỗ con xong, tôi trở ra, thấy anh vẫn đứng đó, ánh mắt dịu dàng nhìn Tiểu Minh qua khung cửa. Cậu nhóc giống tôi thật, anh nói, giọng trầm thấp, như đang nói với chính mình. Tôi không biết phải trả lời thế nào, chỉ lặng lẽ đóng cửa. Nhưng hình ảnh Tần Dịch dưới ánh đèn hành lang, với vẻ cô đơn thoáng qua, cứ ám ảnh tôi cả đêm. Tối hôm đó, mẹ tôi đến, mang theo một nồi canh hầm nóng hổi. Nhưng thay vì hỏi han, bà lại tiếp tục bài ca cũ, Hạ Thanh, mẹ đã nói rồi, Tần Dịch là bố của Tiểu Minh. Con không nghĩ cho mình thì cũng phải nghĩ cho thằng bé. Quay lại với cậu ta đi, mẹ sẽ nói chuyện với mẹ Tần Dịch. Giọng bà đầy thúc ép, như thể tôi không có quyền lựa chọn. Mẹ, con đã nói bao nhiêu lần rồi, con không muốn. Tôi gần như hét lên, nhưng rồi hạ giọng khi thấy Tiểu Minh giật mình trong nồi. Mẹ đừng ép con nữa, con có thể tự nuôi Tiểu Minh. Mẹ tôi thở dài, ánh mắt đầy thất vọng. Con cứng đầu quá, mẹ chỉ muốn tốt cho con và cháu. Bà đứng dậy, định lấy thêm canh, nhưng bất ngờ loạng choạng, tay ôm ngực. Tôi hoảng loạn, chạy đến đỡ mẹ, nhưng bà đã ngã xuống sàn, bất tỉnh. Mẹ ơi! Tôi hét lên, tay run rẩy bấm số điện thoại của Tần Dịch, người duy nhất tôi nghĩ đến trong lúc hoảng loạn. Tần Dịch, mẹ tôi ngã rồi, anh đến ngay được không? Giọng tôi lạc đi, nước mắt rơi không ngừng. Chỉ 10 phút sau, Tần Dịch xuất hiện, vẫn trong chiếc áo blue trắng của bệnh viện. Anh nhanh chóng kiểm tra tình trạng của mẹ, gọi xe cấp cứu và ở bên tôi suốt hành trình đến bệnh viện. Trong hành lang lạnh lẽo, mùi thuốc sát trùng nồng nặc, tôi nắm tay mẹ, lòng như vỡ vụn. Tần Dịch đứng bên cạnh, im lặng nhưng luôn sẵn sàng. Anh đưa tôi một cốc nước ấm, giọng trầm ổn, Hạ Thanh, bác sĩ nói mẹ em bị đột quỵ nhẹ. May mà gọi cấp cứu kịp thời, em đừng lo quá. Tôi nhìn anh, nước mắt lặng lẽ rơi. Cảm ơn anh, Tần Dịch. Nếu không có anh, tôi không thể nói hết câu, cảm giác tội lỗi và biết ơn trào dâng. Anh ngồi xuống bên tôi, ánh mắt dịu dàng nhưng phức tạp. Hạ Thanh, có chuyện này tôi nghĩ em nên biết. Trước khi em sinh Tiểu Minh, mẹ em từng gọi cho tôi. Bà nhờ tôi chăm sóc em và con từ xa, dù em không muốn. Bà nói, bà chỉ muốn em được hạnh phúc. Tôi sững sờ, như thể đất trời sụp đổ. Mẹ tôi, người mà tôi luôn trách cứ vì áp đặt, hóa ra đã âm thầm làm tất cả vì tôi. Tôi ôm mặt, nước mắt chảy qua kẽ tay. Tại sao mẹ không nói với tôi? Tại sao mẹ phải làm thế? Tần Dịch đặt tay lên vai tôi, nhẹ nhàng nhưng kiên định. Vì mẹ em yêu em, Hạ Thanh, và vì tôi cũng không muốn em phải chịu khổ một mình. Lời anh như một cơn gió thổi qua trái tim tôi,
khiến nó rung lên từng nhịp. Tôi ngẩng đầu, nhìn vào mắt anh. Trong khoảnh khắc ấy, tôi thấy được sự chân thành mà anh luôn che giấu sau vẻ ngoài lạnh lùng. Nhưng ký ức về cuộc ly hôn, về những lời cay nghiệt của mẹ Tần Dịch vẫn như một bức tường ngăn cách tôi với anh. Tần Dịch, cảm ơn anh. Nhưng tôi vẫn chưa thể, tôi ngừng lại, không dám nói tiếp. Anh mỉm cười, nụ cười buồn bã nhưng không ép buộc. Tôi hiểu. Em nghỉ đi, tôi sẽ ở đây cho đến khi mẹ em tỉnh. Anh đứng dậy, bước ra hành lang, bóng lưng cao lớn khuất dần dưới ánh đèn trắng. Tôi ngồi trong căn phòng bệnh, ôm lấy tay mẹ, nước mắt lặng lẽ rơi. Ngoài trời, mưa vẫn rơi, ánh đèn đường mờ ảo như đang kể lại câu chuyện dang dở của chúng tôi. Tôi tự hỏi, liệu tôi có nên mở lòng với Tần Dịch hay tiếp tục giữ khoảng cách để bảo vệ trái tim mình? Dưới ánh đèn bệnh viện lạnh lẽo, tôi cảm thấy một tia hy vọng le lói, nhưng cũng đầy sợ hãi. Chương 5, lời tỏ tình bên dòng nước mắt. Đêm buông xuống, ánh trăng bàng bạc chiếu qua khung cửa sổ, phủ lên căn hộ nhỏ của tôi một lớp ánh sáng mờ ảo. Tôi ngồi bên nôi của Tiểu Minh, nhìn đôi mắt trong veo của con mà lòng đau như cắt. Biến cố đột quỵ của mẹ tôi đã để lại trong tôi một vết thương không thể lành. Dù mẹ đã qua cơn nguy kịch, nhưng hình ảnh bà ngã xuống sàn, đôi tay ôm ngực vẫn ám ảnh tôi từng đêm. Tôi tự trách mình, nếu không tranh cãi với mẹ, nếu không cứng đầu từ chối Tần Dịch, có lẽ mọi chuyện đã khác. Những ngày qua, tôi như người mất hồn. Tôi ôm Tiểu Minh, cố gắng làm tròn vai trò một người mẹ, nhưng những cơn mất ngủ và áp lực khiến tôi kiệt sức. Mỗi đêm, khi ánh đèn vàng trong căn hộ mờ dần, những ký ức về cuộc hôn nhân với Tần Dịch lại ùa về. Tôi nhớ ánh mắt đau đớn của anh khi ký đơn ly hôn, nhớ nụ cười nhạt đầy tổn thương khi anh chúc tôi hạnh phúc. Nhưng hơn cả, tôi nhớ sự dịu dàng của anh những ngày gần đây, những lần anh xuất hiện, mang theo đồ ăn, lặng lẽ giúp tôi chăm Tiểu Minh mà không đòi hỏi bất kỳ điều gì. Tần Dịch đến thăm thường xuyên, nhưng luôn giữ khoảng cách. Anh để lại một hộp cháo nóng trước cửa, hay một túi tã cho Tiểu Minh, rồi rời đi trước khi tôi kịp nói lời cảm ơn. Tôi biết anh làm vậy để tôi không khó xử, nhưng mỗi hành động của anh lại như một mũi kim, khẽ đâm vào trái tim tôi, khiến nó rung lên từng nhịp. Tôi cố đẩy anh ra, cố giữ lòng tự trọng, nhưng sâu thẳm trong lòng, tôi không thể phủ nhận rằng sự hiện diện của anh đang dần xoa dịu nỗi cô đơn của tôi. Một đêm, khi Tiểu Minh khóc ré lên giữa khuya, tôi bật dậy, đầu óc quay cuồng vì thiếu ngủ. Những cơn ác mộng về mẹ, về Tần Dịch, về những ngày tháng đau khổ cứ bám lấy tôi. Trong cơn tuyệt vọng, tôi mở ngăn kéo, lấy ra lọ thuốc ngủ mà bác sĩ kê đơn. Tôi nhìn những viên thuốc trắng nhỏ, lòng tự hỏi, liệu chỉ một lần tôi có thể ngủ ngon, thoát khỏi những nỗi đau này không? Nhưng trước khi tôi kịp đặt viên thuốc vào miệng, chuông cửa vang lên. Tôi giật mình, vội giấu lọ thuốc vào túi áo. Khi mở cửa, tôi thấy Tần Dịch đứng đó, ánh mắt lo lắng. Hạ Thanh, tôi nghe tiếng Tiểu Minh khóc từ ngoài hành lang. Em ổn không? Anh hỏi, giọng trầm thấp nhưng đầy quan tâm. Tôi lắc đầu, cố giữ giọng bình tĩnh, tôi ổn. Chỉ là Tiểu Minh quấy đêm thôi. Anh về đi, khuya rồi. Nhưng ánh mắt anh dừng lại trên bàn tay tôi, nơi lọ thuốc ngủ lòi ra từ túi áo. Anh bước tới, nhanh như một cơn gió, giật lấy lọ thuốc. Hạ Thanh, em định làm gì? Giọng anh run lên, không còn vẻ châm chọc thường ngày. Em nghĩ uống cái này sẽ giải quyết được sao? Em có nghĩ đến Tiểu Minh, đến mẹ em, đến tôi không? Anh nắm lấy vai tôi, ánh mắt như thiêu đốt. Tôi bật khóc, không thể kìm nén thêm. Tần Dịch, anh không hiểu đâu. Tôi mệt mỏi quá rồi. Tôi không biết phải làm mẹ thế nào, không biết phải đối mặt với mẹ ra sao, và không biết phải đối diện với anh thế nào nữa. Tôi chỉ muốn được yên một chút thôi. Giọng tôi lạc đi, nước mắt chảy dài trên má. Tần Dịch kéo tôi vào lòng, vòng tay anh ấm áp nhưng run rẩy. Hạ Thanh, em không cần phải chịu đựng một mình. Tôi ở đây, tôi luôn ở đây vì em và Tiểu Minh. Anh ngừng lại, hít một hơi thật sâu, rồi nói, giọng trầm khàn, tôi chưa bao giờ ngừng yêu em, Hạ Thanh. Dù em bỏ rơi tôi, dù em đẩy tôi ra, tôi vẫn không thể ngừng nghĩ về em. Tôi biết tôi không hoàn hảo, nhưng tôi muốn bù đắp, muốn cho em và Tiểu Minh một gia đình trọn vẹn. Lời tỏ tình của anh như một cơn sóng, đánh tan mọi phòng tuyến trong lòng tôi. Tôi sững sờ, nhìn vào mắt anh, thấy được sự chân thành và nỗi đau mà anh đã giấu kín bấy lâu. Nhưng ký ức về cuộc ly hôn, về những tổn thương vẫn khiến tôi chùn bước. Tần Dịch, tôi cần thời gian, tôi thì thầm, giọng nghẹn ngào. Anh mỉm cười, nụ cười dịu dàng nhưng buồn bã. Tôi sẽ đợi, Hạ Thanh, dù bao lâu, tôi cũng sẽ đợi. Anh buông tôi ra, quay người rời đi, để lại tôi đứng lặng trong căn phòng, trái tim rung lên từng nhịp. Sáng hôm sau, khi tôi đến bệnh viện thăm mẹ, tôi bất ngờ thấy mẹ Tần Dịch ngồi bên giường mẹ tôi. Bà cầm tay Tiểu Minh, ánh mắt dịu dàng hiếm thấy. Hạ Thanh, bà gọi, giọng không còn lạnh lùng như trước. Tôi đã quá khắt khe với cô. Nhìn Tiểu Minh, tôi biết tôi sai rồi. Tần Dịch, nó yêu cô rất nhiều. Nếu cô cho nó một cơ hội, tôi cũng sẽ ủng hộ. Tôi sững sờ, không tin vào tai mình. Mẹ Tần Dịch, người từng thẳng thừng từ chối tôi, giờ đây lại nói những lời này. Tôi nhìn Tiểu Minh, rồi nhìn mẹ tôi đang nằm trên giường bệnh, lòng như nhẹ đi một phần. Cảm ơn bà, tôi nói, giọng run run. Tôi sẽ suy nghĩ. Chương 6, hẹn ước dưới ánh trăng. Ánh trăng tròn vằng vặc treo lơ lửng trên bầu trời,
chiếu xuống căn hộ nhỏ của tôi một lớp ánh sáng bạc. Tôi ngồi bên nôi của Tiểu Minh, nhìn nụ cười trong trẻo của con mà lòng nhẹ nhàng hơn bao giờ hết. Những ngày qua, sau lời tỏ tình chân thành của Tần Dịch và sự hòa giải bất ngờ của mẹ Tần Dịch, tôi dần lấy lại niềm tin vào cuộc sống. Nhưng sâu thẳm trong lòng, tôi vẫn do dự, vẫn sợ hãi khi nghĩ đến việc mở lòng một lần nữa. Tôi sợ, nếu lại tổn thương, tôi sẽ không đủ sức để đứng dậy. Mẹ tôi đã hồi phục tốt sau cơn đột quỵ, nhưng sức khỏe vẫn yếu. Mỗi lần đến thăm mẹ ở bệnh viện, tôi thấy ánh mắt bà đầy yêu thương, nhưng cũng xen chút lo lắng. Hạ Thanh, con phải sống cho mình, đừng để mẹ lo, bà nói, giọng khàn khàn. Tôi mỉm cười, nắm tay mẹ, nhưng lòng vẫn nặng trĩu. Tôi biết mẹ muốn tôi hạnh phúc, nhưng liệu hạnh phúc ấy có phải là quay lại với Tần Dịch? Một buổi chiều, khi dọn dẹp căn hộ, tôi vô tình tìm thấy chiếc điện thoại cũ của mẹ trong ngăn kéo. Màn hình nứt vỡ, nhưng vẫn sáng lên khi tôi nhấn nút nguồn. Tò mò, tôi mở thư mục video và một đoạn phim ngắn hiện ra. Đó là hình ảnh mẹ ngồi dưới ánh đèn bàn, gương mặt nhợt nhạt nhưng ánh mắt đầy yêu thương. Tôi nhấn nút phát, tim đập mạnh không lý do. Hạ Thanh, nếu mẹ không còn đủ sức để nói với con, thì mẹ muốn để lại những lời này. Mẹ biết con trách mẹ vì đã ép con ly hôn với Tần Dịch, nhưng mẹ chỉ muốn con có một gia đình trọn vẹn. Con là niềm tự hào của mẹ, là tất cả những gì mẹ có. Mẹ không muốn con phải chịu khổ, không muốn Tiểu Minh lớn lên thiếu cha. Tần Dịch, thằng bé ấy yêu con thật lòng. Mẹ thấy được điều đó trong ánh mắt nó. Hạ Thanh, hãy nghe lòng mình, đừng để nỗi sợ ngăn cản con đến với hạnh phúc. Mẹ yêu con, mãi mãi yêu con. Video kết thúc, màn hình tối đen, nhưng nước mắt tôi đã rơi từ bao giờ. Tôi ôm mặt, khóc nức nở như một đứa trẻ. Những lời của mẹ như một ngọn gió, thổi tan lớp sương mù trong lòng tôi. Tôi nhận ra, bấy lâu nay, tôi không chỉ sợ tổn thương, mà còn sợ phải thừa nhận rằng tôi vẫn yêu Tần Dịch, yêu sâu đậm hơn tôi nghĩ. Mỗi lần anh xuất hiện, mỗi lần anh dịu dàng chăm sóc Tiểu Minh, trái tim tôi đã rung động, nhưng tôi luôn phủ nhận vì lòng tự trọng. Tôi lau nước mắt, nhìn Tiểu Minh đang ngủ say và tự nhủ, mẹ, con sẽ không để mẹ thất vọng. Tôi quyết định đối mặt với trái tim mình, cho Tần Dịch và tôi một cơ hội mới. Không phải vì Tiểu Minh, không phải vì mẹ, mà vì chính tôi, vì tình yêu mà tôi đã chôn giấu quá lâu. Tối hôm ấy, tôi nhắn tin cho Tần Dịch, hẹn anh ở công viên gần nhà. Khi tôi đến, anh đã đứng đó, dưới gốc cây cổ thụ, ánh trăng chiếu lên gương mặt anh, làm nổi bật đôi mắt sâu thẳm. Hạ Thanh, em gọi tôi ra đây có chuyện gì? Anh hỏi, giọng trầm thấp, nhưng tôi nghe ra chút lo lắng. Tôi hít một hơi thật sâu, bước tới trước mặt anh. Tần Dịch, em đã suy nghĩ rất nhiều. Em từng nghĩ mình không thể quay lại, không thể tha thứ cho những tổn thương trong quá khứ. Nhưng em nhận ra, em không thể sống mà thiếu anh. Em vẫn yêu anh. Giọng tôi run run, nước mắt lặng lẽ rơi. Tần Dịch sững sờ, rồi ánh mắt anh sáng lên, như thể vừa tìm thấy ánh sáng trong bóng tối. Anh bước tới, nắm lấy tay tôi, giọng khàn khàn, Hạ Thanh, em nói thật chứ? Em biết không, tôi đã đợi ngày này quá lâu rồi. Anh quỳ xuống, lấy từ túi áo một chiếc nhẫn bạc giản dị. Hạ Thanh, làm vợ tôi lần nữa nhé. Tôi hứa, cả đời này, tôi sẽ không để em phải khóc, không để em và Tiểu Minh chịu bất kỳ tổn thương nào. Tôi bật khóc, nhưng lần này là nước mắt hạnh phúc. Tôi gật đầu, để anh đeo nhẫn vào tay mình. Dưới ánh trăng sáng, chúng tôi ôm nhau, như thể mọi đau khổ của quá khứ đã tan biến. Gió đêm thổi nhẹ, mang theo hương hoa cỏ, như đang chúc phúc cho tình yêu của chúng tôi. Một tháng sau, chúng tôi tổ chức một lễ cưới giản dị trong sân vườn nhỏ. Hoa cúc trắng được trang trí khắp nơi, ánh nắng dịu dàng chiếu xuống, làm không khí thêm phần ấm áp. Mẹ tôi dù vẫn yếu, đã khóc khi nắm tay tôi trao cho Tần Dịch. Mẹ yên tâm rồi, Hạ Thanh, bà nói, giọng nghẹn ngào. Mẹ Tần Dịch đứng bên cạnh, mỉm cười dịu dàng, ôm Tiểu Minh vào lòng. Hạ Thanh, cảm ơn con đã quay về, bà thì thầm, ánh mắt đầy yêu thương. Tiểu Minh, trong bộ đồ nhỏ xinh, trở thành tâm điểm của buổi lễ. Thằng bé cười khanh khách khi Tần Dịch bế lên, hôn nhẹ lên má con. Nhìn gia đình nhỏ của mình, tôi cảm thấy trái tim như được lấp đầy. Những đau khổ, những hiểu lầm, tất cả đã trở thành quá khứ. Giờ đây, tôi chỉ muốn nắm tay Tần Dịch, cùng anh bước qua những ngày tháng phía trước. Đêm tân hôn, chúng tôi đứng bên cửa sổ, nhìn ánh trăng tròn sáng rực trên bầu trời. Tần Dịch ôm tôi từ phía sau, giọng trầm ấm, Hạ Thanh, cảm ơn em đã cho tôi cơ hội này. Tôi sẽ dùng cả đời để chứng minh rằng em không chọn sai. Tôi mỉm cười, tựa đầu vào ngực anh. Tần Dịch, chỉ cần có anh và Tiểu Minh, em đã đủ hạnh phúc rồi. Dưới ánh trăng, chúng tôi trao nhau một nụ hôn ngọt ngào, như lời hứa cho một tương lai trọn vẹn. Chính Văn Hoàn, phiên ngoại, góc nhìn của Tần Dịch. Ánh trăng sáng rực chiếu qua khung cửa sổ, phủ lên gương mặt Hạ Thanh một lớp ánh sáng dịu dàng. Cô đứng đó, trong chiếc váy cưới trắng tinh, ôm Tiểu Minh trong lòng, nụ cười rạng rỡ như ánh nắng mùa xuân. Nhìn cô, tôi cảm thấy trái tim mình như được lấp đầy, như thể mọi đau khổ của quá khứ đã tan biến. Nhưng để có được khoảnh khắc này, tôi đã đi qua những ngày tháng dài đằng đẵng, đầy nước mắt và hy vọng mong manh. Tôi gặp Hạ Thanh lần đầu trong một quán trà nhỏ, nơi mẹ tôi, mẹ Tần Dịch, sắp xếp một buổi xem mắt. Cô ngồi đối diện, mái tóc dài buộc gọn, ánh mắt vừa dịu dàng vừa kiên cường. Tôi không tin vào tình yêu sét đánh,
nhưng khoảnh khắc cô mỉm cười ngượng ngùng khi làm đổ trà lên bàn, tim tôi đã lạc nhịp. Tôi biết cuộc hôn nhân này có thể chỉ là một giao kèo, nhưng tôi thầm nhủ, nếu được ở bên cô, tôi sẽ làm tất cả để cô hạnh phúc. Những năm tháng hôn nhân của chúng tôi không nồng nàn, nhưng với tôi, đó là quãng thời gian quý giá nhất. Tôi yêu Hạ Thanh qua những khoảnh khắc đời thường, cách cô ngủ quên trên sofa với cuốn sách trên ngực, cách cô nhăn mặt khi ăn món trứng chiên cháy cạnh mà tôi vụng về làm. Tôi muốn nói yêu cô, muốn ôm cô vào lòng, nhưng luôn chùn bước. Tôi sợ cô không đáp lại, sợ phá vỡ sự yên bình mong manh giữa chúng tôi. Rồi kết quả xét nghiệm đến, như một nhát dao cắt nát mọi hy vọng. Tôi không thể có con. Tôi đứng trước gương, nhìn người đàn ông trong đó, tự hỏi tôi có xứng với Hạ Thanh không? Cô ấy còn trẻ, còn cả một tương lai phía trước, sao tôi có thể ràng buộc cô với một người không thể cho cô một gia đình trọn vẹn? Tôi bắt đầu làm việc đến kiệt sức để không phải đối mặt với ánh mắt của cô, để không thấy sự thất vọng mà tôi tưởng tượng. Ngày Hạ Thanh gửi tin nhắn đề nghị ly hôn, tôi như rơi xuống vực thẳm. Tôi ngồi trong góc phòng, ôm đầu, cố kìm nén những giọt nước mắt. Tần Dịch, nếu anh không thể cho em một gia đình trọn vẹn thì đừng giữ em lại, cô nói, giọng lạnh lùng nhưng ánh mắt lại run rẩy. Tôi muốn hét lên rằng tôi yêu cô, rằng chúng ta có thể vượt qua tất cả, nhưng tôi không làm được. Tôi ký đơn ly hôn, không phải vì tôi muốn, mà vì tôi nghĩ đó là cách để cô tự do. Nhưng khi cánh cửa cuộc dân chính khép lại, tôi biết mình đã mất đi ánh sáng của cuộc đời. Những ngày sau ly hôn, tôi sống như một cái xác không hồn. Tôi lao đầu vào công việc ở bệnh viện, cố quên đi Hạ Thanh, nhưng mỗi lần nhìn thấy một bà mẹ trẻ ôm con, tôi lại nhớ đến cô. Rồi định mệnh đưa cô trở lại, ngay tại bệnh viện nơi tôi làm việc. Cô nằm trên băng ca, đau đớn vì chuyển dạ, nhưng ánh mắt vẫn kiên cường như ngày nào. Khi biết đứa bé là con tôi, tim tôi như vỡ òa. Nhưng nhìn cô hoảng loạn rời đi, tôi hiểu cô không muốn tôi quay lại cuộc đời cô. Tôi cố che giấu nỗi đau bằng những lời châm chọc. Người đàn ông mới đâu rồi? Tôi hỏi, dù biết rõ cô chưa từng có ai khác. Tôi xuất hiện trước cửa nhà cô, mang theo trái cây, cháo nóng, chỉ để được thấy cô và Tiểu Minh bình an. Mỗi lần cô đẩy tôi ra, tim tôi lại nhói đau, nhưng tôi không bỏ cuộc. Tôi thầm nhủ, chỉ cần cô cần tôi, dù chỉ một lần, tôi sẽ ở đó. Ngày mẹ tôi đột quỵ, tôi nhận được cuộc gọi của Hạ Thanh. Giọng cô run rẩy, đầy hoảng loạn, khiến tôi lao đến như một kẻ điên. Trong hành lang bệnh viện, nhìn cô ôm mặt khóc, tôi chỉ muốn kéo cô vào lòng, nói rằng tôi sẽ gánh vác mọi thứ. Nhưng tôi biết, cô cần thời gian, cần tôi kiên nhẫn. Tôi tiết lộ rằng mẹ tôi từng nhờ tôi chăm sóc cô, không phải để cô mang nợ, mà để cô hiểu rằng có những người yêu thương cô hơn cả chính cô nghĩ. Đêm cô định uống thuốc ngủ, tôi như chết lặng. Tôi nắm vai cô, hét lên, không phải vì tức giận, mà vì sợ hãi. Sợ mất cô, sợ Tiểu Minh mất mẹ, sợ thế giới của tôi lại tối đen. Khi cô khóc trong vòng tay tôi không kìm được mà bộc lộ hết tâm can, tôi chưa bao giờ ngừng yêu em, Hạ Thanh. Lời tỏ tình ấy không phải kế hoạch, mà là tiếng lòng tôi đã giấu kín quá lâu. Khi cô nói cần thời gian, tôi mỉm cười, dù lòng đau nhói. Tôi biết, chỉ cần cô chưa từ chối, tôi vẫn còn hy vọng. Ngày Hạ Thanh nói cô vẫn yêu tôi, dưới ánh trăng trong công viên, tôi cảm thấy như cả thế giới sáng lên. Tôi quỳ xuống, đeo nhẫn vào tay cô, hứa sẽ dành cả đời để bù đắp. Và ngày cưới, khi nhìn cô bước tới, ôm Tiểu Minh trong lòng, tôi biết mình đã tìm lại được ánh sáng của cuộc đời. Mẹ tôi nắm tay tôi, nói, cảm ơn con đã không bỏ cuộc. Mẹ Tần Dịch ôm Tiểu Minh, mỉm cười, con trai, mẹ tự hào về con. Tôi nhìn gia đình nhỏ của mình, thề sẽ bảo vệ họ đến hơi thở cuối cùng. Dưới ánh trăng đêm tân hôn, tôi ôm Hạ Thanh, thì thầm, cảm ơn em, vì đã quay về. Cô tựa đầu vào ngực tôi, nụ cười dịu dàng như ánh trăng. Tôi biết, dù con đường phía trước có gian nan, chỉ cần có cô và Tiểu Minh, tôi sẽ không bao giờ sợ hãi. Toàn Văn Hoàn. Vậy là câu chuyện tái hợp sau ly hôn đã khép lại, với ánh trăng tròn sáng rực trên bầu trời, soi sáng hạnh phúc của Hạ Thanh, Tần Dịch và Tiểu Minh. Tình yêu, đôi khi phải đi qua những cơn bão đau thương mới có thể tìm thấy bến bờ bình yên. Các bạn có cảm thấy trái tim mình rung động như mình không? Liệu bạn có tin rằng, dù trái tim từng vỡ tan, vẫn sẽ có một người sẵn sàng dùng cả đời để chữa lành cho bạn? Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng Gina kể chuyện trong kể chuyện đêm khuya tối nay. Đừng quên thả tim, để lại bình luận chia sẻ cảm xúc của bạn và nhấn subscribe để không bỏ lỡ những câu chuyện ngôn tình đầy cảm xúc tiếp theo nhé. Hãy kể mình nghe, bạn muốn nghe một câu chuyện ngọt ngào hay đau thương hơn trong đêm khuya sau. Chúc các bạn một đêm thật ấm áp và hẹn gặp lại.